Xin chào các quý vị, các thầy và các bạn. Thưa các quý vị, kế thừa truyền thống y học cổ truyền để lại, tôi là bác sĩ lương y Đỗ Nguyễn Thiều, truyền nhân đời thứ 19, dòng họ Nguyễn Bá, đã thành lập kênh YouTube Dr. Đỗ Nguyễn Thiều Official, với mong muốn đem những bài thuốc quý của dân tộc tới với nhiều người, mang hạnh phúc, niềm vui, sức khỏe tới cho mọi nhà. Cách sơ cứu theo y học cổ truyền trong khi chờ thuốc giải độc botulinum. Do bệnh này rất hiếm xảy ra nên nguồn cung đối với thuốc chữa bệnh là thuốc BAT, viết đầy đủ là botulinum antitocin heptavalent. Trên thế giới cũng rất hiếm và chỉ có một công ty tại Canada sản xuất, nên càng trở thành quý hiếm. Vì vậy, đây là thuốc không dễ chủ động về nguồn cung. Bên cạnh đó, giá của thuốc này cũng rất cao, có giá hơn 8.000 USD một lọ. Với tỷ giá hối đoái hôm nay, 1 đô la Mỹ bằng 23.482,50 đồng, thì giá một lọ thuốc BAT là hơn 187.860.000 đồng tiền Việt Nam. Độc tố botulinum có 7 típ gồm A, B, C, D, E, F, G. Thế giới hiện có 3 loại thuốc giải độc tố này. 2 loại có tác dụng với một số típ nhất định. Riêng thuốc BAT có thể giải độc cho cả 7 típ botulinum. Khi có nạn nhân ngộ độc cấp, nếu chờ tìm ra típ vi khuẩn mới chọn thuốc giải độc phù hợp sẽ rất mất thời gian. Nhiều cơ sở y tế phải chuyển mẫu đến đơn vị có năng lực để thực hiện xét nghiệm. Việc chờ đợi có thể ảnh hưởng đến sự sống của người bệnh. Vì thế, thuốc BAT rất hữu hiệu với tình huống ngộ độc botulinum ở bất kỳ típ nào. Thực tế, thuốc đến càng muộn, hiệu quả càng thấp. Việc này đã được chứng minh vào năm 2020. Bệnh nhân ngộ độc pate minh chay được truyền thuốc ở tuần thứ 3 nên kết quả không như mong đợi. Khuyến cáo của nhà sản xuất là nên sử dụng thuốc giải độc trong vòng 3 ngày kể từ thời điểm khởi phát bệnh. Về chuyên môn, thời điểm phù hợp nhất là khi dự báo người bệnh chuyển sang giai đoạn yếu liệt cơ. Vì thế, chủ động nguồn thuốc giải là điều rất cần thiết. Nhưng điều này không phải là chuyện dễ. Theo thông tin trên báo chí, số thuốc BAT đã đến Việt Nam và được sử dụng như sau. Năm 2020, Tổ chức Y tế Thế giới đã hỗ trợ và chuyển 2 lọ thuốc từ Thái Lan về Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội. Sau đó tiếp tục viện trợ 10 lọ cho nước ta. Năm 2021, Bệnh viện Chợ Rẫy nhập về 6 lọ BAT từ Canada. 5 lọ được chuyển ra Quảng Nam vào ngày 18 tháng 3 là số thuốc cuối cùng của Bệnh viện Chợ Rẫy và phía Nam. Chiều ngày 23 tháng 5 năm 2023 vừa rồi, Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan đã có buổi làm việc trực tiếp với văn phòng
WHO tại Hà Nội và đề nghị WHO hết sức hỗ trợ thuốc điều trị ngộ độc botulinum cho Việt Nam. Ngay sau đó, WHO đã quyết định viện trợ khẩn cấp thuốc botulinum cho các bệnh nhân bị ngộ độc botulinum đang được điều trị tại các bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh. Đêm 24 tháng 5, 6 lọ thuốc giải độc BAT quý hiếm được gửi từ kho của Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Thụy Sĩ. Ngay trong đêm 25 tháng 5, thuốc về đến thành phố Hồ Chí Minh. Số thuốc này được phân về 3 bệnh viện. Bệnh viện Chợ Rẫy, nơi đang điều trị 2 ca ngộ độc botulinum phải thở máy, nhận 2 lọ. Bệnh viện Nhân dân Gia Định nhận 1 lọ. Bệnh viện Nhi Đồng 2 nhận 3 lọ. 3 trẻ nhỏ điều trị tại bệnh viện Nhi Đồng 2 đã được truyền thuốc giải độc. Do cạn thuốc giải, 3 người lớn chỉ có thể được điều trị hồi sức bằng thở máy. Thuốc giải độc hiệu quả nhất là BAT, dùng trong vòng 48 đến 72 giờ. Bệnh nhân thoát khỏi tình trạng liệt, không cần thở máy. Nhưng hiện nay tại Việt Nam không còn thuốc BAT. Theo Bộ Y tế, do bệnh này rất hiếm xảy ra, nên nguồn cung đối với thuốc chữa bệnh này, thuốc BAT, trên thế giới cũng rất hiếm. Vì vậy, đây là thuốc không dễ chủ động về nguồn cung. Bên cạnh đó, giá của thuốc này cũng rất cao, nên BAT hiện chưa nằm trong danh mục các thuốc được bảo hiểm chi trả. Trong khi các bác sĩ, cơ quan quản lý y tế đang cố tìm thuốc giải độc trị giá 8.000 đô này cho người bệnh ngộ độc botulinum, mạng xã hội lại đang lan truyền sử dụng nước gạo rang và gừng giải độc. Phải nói thẳng rằng, dùng nước gạo rang với gừng để giải độc botulinum là không có tác dụng. Việc quan trọng nhất hiện nay là ngăn chặn các ca ngộ độc botulinum. Không chỉ cá chép ủ chua và pate, mà các món ăn khác vẫn có thể sinh ra độc tố nếu bảo quản trong điều kiện yếm khí. Nếu thực phẩm được chế biến không đảm bảo vệ sinh và được bảo quản trong điều kiện bảo quản yếm khí, món ăn nào cũng có thể sinh ra chất độc. Do vậy, người dân cần chú ý trong cách bảo quản thực phẩm để tránh phát triển độc tố botulinum. Cách sơ cứu theo y học cổ truyền trong khi chờ thuốc giải độc botulinum. Sơ cứu tạm thời ở nhà theo y học cổ truyền. Loại bỏ nhanh nhất các chất độc ra khỏi cơ thể. Kích thích họng bằng ngón tay, gây nôn. Bài thuốc gây nôn. Bài thứ nhất: đỗ xanh còn sống, giã nát, sau đó cho nước vào khuấy đều, lọc lấy nước uống. Uống thật nhiều để nôn ra và giải độc. Bài 2: rau muống sống, giã nát, lọc lấy nước uống. Uống nhiều để nôn ra và cũng có tác dụng giải độc rất tốt. Uống than hoạt tính, hút các chất độc chưa nôn ra được, ngăn không cho chất độc thấm vào máu. Sau khi nôn hoặc đi ngoài, nên cho bệnh nhân uống nhiều nước hoặc nước orezon. Sau đây là bài thuốc cổ truyền chống ngộ độc thức ăn. Hương phụ 400g, chân bì 250g, hậu phát 250g,
củ sả 250g, lá hoắc hương 16g, canh khương 4g. Tất cả các vị sao, sấy khô, tán bột mịn, mỗi lần uống 4g. Kinh nghiệm trị nhiễm độc thức ăn của Trung Quốc: dùng sinh cam thảo từ 9 đến 15g, sắc nước, chia làm 3 đến 4 lần uống trong 2 giờ. Một số rất ít có sốt thì ra thêm bột hoàng liên 1g, trộn nước uống. Trường hợp nhiễm độc nặng thì dùng cam thảo 30g, sắc cô lên còn 300ml. Mỗi 3 đến 4 giờ xông thụt dạ dày 100ml và rửa dạ dày, truyền dịch. Theo báo Tân Trung Y năm 1985. Cảm ơn các quý vị, các thầy, các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.